Bạn đang tìm một chiếc xe tải nhỏ nhưng chở khỏe. Xin giới thiệu, đây là chiếc Terra 150S đáp ứng mọi nhu cầu của quý khách hàng. Terra 150S được trang bị mặt ca lăng mạ chrome hiện đại và mạnh mẽ. Chiếc Terra 150S với chiều dài thùng là 3,55 m và khoang chở hàng thùng rất là rộng rãi. Như vậy, quý khách hàng sẽ chở được nhiều hàng hóa hơn. Terra 150S được trang bị bánh kép phía sau, giúp xe chở khỏe, chạy đầm và an toàn khi tải nặng. Terra 150S với nội thất rộng rãi, tiện nghi thiết kế hiện đại giúp lái xe thoải mái khi lái xe đường dài.